Xin chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh Pink Styles. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về cuộc đời và sự nghiệp của một nữ vận động viên được rất nhiều người yêu quý. Vì cô quá nổi tiếng nên sử dụng hình ảnh của cô đôi khi cũng gặp phải vấn đề về tác quyền. Do vậy mình chợt nghĩ, sao không thử kể câu chuyện về cô theo một phong cách hoàn toàn mới, đó là podcast truyện tranh. Các bạn hãy cùng xem và cho mình biết ý kiến góp ý nhé. Tôi là một người đàn ông đã đi qua nửa thế kỷ, có những đam mê rất đời thường. Cuối tuần đi câu cá cùng vài người bạn chí cốt, tự tay nấu nướng vài món dân dã, rồi cùng nhau nhâm nhi bên bờ hồ lộng gió. Nhưng có một đam mê đã theo tôi từ thuở thiếu thời. Đó là bóng bàn, những cú giật xoáy, những pha phòng thủ kiên cường. Nó không chỉ là thể thao, nó là nghệ thuật, là cuộc đấu của ý chí. Và trong thế giới đó, có những câu chuyện không chỉ được viết nên bằng huy chương, mà được tạc vào lịch sử bằng cả nước mắt, mồ hôi và một trái tim sắt đá. Hôm nay, tôi muốn kể cho các bạn nghe một câu chuyện như thế. Một bản anh hùng ca về cô gái mang biệt danh nữ hoàng trái tim, Đinh Ninh. Sự nghiệp của cô được định nghĩa bởi hai khoảnh khắc tương phản đến tột cùng, cách nhau 4 năm đằng đẵng. Một bên là hình ảnh cô gái 22 tuổi, gục ngã trong nước mắt oan khuất dưới ánh đèn Olympic London 2012. Một bên là người phụ nữ 26 tuổi, quỳ xuống sàn đấu Rio 2016, vỡ òa trong niềm hạnh phúc sau khi hoàn thành cuộc phục hận ngọt ngào nhất. Giữa hai khoảnh khắc ấy là một hành trình phi thường, nơi nỗi đau không hủy diệt mà lại tôi luyện nên ý chí thép. Nhưng trước khi đến với những bi kịch và vinh quang đó, chúng ta hãy quay ngược thời gian, trở về điểm khởi đầu, để hiểu được ý chí thép ấy đã được tôi luyện từ đâu. Vậy, điều gì đã biến giọt nước mắt oan khuất thành nền tảng cho một cuộc phục hận vĩ đại? Mời quý vị và các bạn cùng tôi lật dở từng trang trong câu chuyện cuộc đời của Đinh Ninh. Chương mở đầu, hạt mầm nảy lên từ vùng đất thép. Câu chuyện của chúng ta bắt đầu ở Đại Khánh, một thành phố công nghiệp dầu mỏ ở tỉnh Hắc Long Giang, vùng Đông Bắc Trung Quốc. Nơi đây nổi tiếng với mùa đông dài và khắc nghiệt, nơi cái lạnh có thể cắt da, cắt thịt. Trong một môi trường như vậy, con người ta dường như cũng được rèn giũa một ý chí kiên cường hơn. Và chính tại vùng đất thép này, vào năm 1990, một hạt mầm thể thao đã nảy nở. Cô bé ấy tên là Đinh Ninh. Đinh Ninh có một nền tảng gia đình rất đặc biệt. Cả cha và mẹ cô đều là vận động viên chuyên nghiệp. Cha là một vận động viên trượt băng tốc độ, còn mẹ là một cầu thủ bóng rổ. Dòng máu thể thao chảy trong huyết quản của cô bé ngay từ khi sinh ra. Tuy nhiên, con đường đến với bóng bàn của cô lại khá tình cờ. Năm ấy, Đinh Ninh mới 6 tuổi. Mẹ cô, lúc đó là một huấn luyện viên bóng rổ, thường dẫn cô con gái nhỏ đến nhà thi đấu nơi bà làm việc. Trong lúc mẹ bận rộn với các học trò, cô bé Đinh Ninh đã bị thu hút bởi những chiếc bàn bóng bàn đặt gần đó. Tiếng bóng lách tách, những đường cong kỳ ảo của trái bóng nhỏ đã mê hoặc cô bé. Nhận thấy sự hứng thú của con gái, mẹ cô đã quyết định cho cô thử sức. Bà không hướng con theo nghiệp bóng rổ của mình. Có lẽ bà hiểu rằng vóc người nhỏ nhắn của Đinh Ninh sẽ phù hợp hơn với một môn thể thao đòi hỏi sự khéo léo và nhanh nhẹn như bóng bàn. Và đó là quyết định đã thay đổi cả cuộc đời cô. Thưa các bạn, con đường trở thành một vận động viên đỉnh cao chưa bao giờ là dễ dàng. Nó đòi hỏi một sự hy sinh mà ít người có thể tưởng tượng được. Đặc biệt là với một đứa trẻ. Tuổi thơ của Đinh Ninh không có những kỳ nghỉ hè, không có những ngày đông được cuộn mình trong chăn ấm. Toàn bộ thời gian của cô được dành cho việc tập luyện và thi đấu. Trong khi bạn bè đồng trang lứa cắp sách tới trường, vui đùa sau mỗi giờ học, thì Đinh Ninh bầu bạn với cây vợt và hàng ngàn quả bóng. Cô từng chia sẻ rằng mình đã rất ghen tị với những đứa trẻ khác, bởi chúng có những kỳ nghỉ, còn cô thì không. Mỗi ngày của cô là một vòng lặp gần như không thay đổi. Tập, ăn và ngủ. Buổi sáng là những bài tập thể lực để rèn luyện sức bền và sự dẻo dai. Buổi chiều là hàng giờ đứng trước bàn, thực hiện lặp đi lặp lại hàng ngàn lần những động tác cơ bản. Cánh tay mỏi nhừ, mồ hôi ướt đẫm lưng áo, những vết chai sạn dần hình thành trên đôi tay nhỏ bé. Âm thanh duy nhất trong thế giới của cô lúc đó là tiếng bóng đều đặn, đơn điệu nhưng cũng đầy ám ảnh. Sự hy sinh không chỉ đến từ bản thân cô, mà còn từ cả gia đình, đặc biệt là người mẹ. Bà không chỉ là người thầy đầu tiên,
mà còn là ngọn hải đăng dẫn lối cho cuộc đời cô. Chính sự kiên trì của bà đã giữ cho ngọn lửa đam mê trong cô bé không bao giờ tắt. Bà vừa nghiêm khắc trong tập luyện, vừa là một người bạn để cô có thể tâm sự những khó khăn, những nỗi niềm của một đứa trẻ phải trưởng thành quá sớm. Bước ngoặt lớn nhất đến khi tài năng của Đinh Ninh vượt ra khỏi phạm vi thành phố quê hương. Để phát triển hơn nữa, cô bé phải đưa ra một lựa chọn vô cùng khó khăn: một mình đến Bắc Kinh để gia nhập vào hệ thống đào tạo chuyên nghiệp. Hãy thử tưởng tượng, một cô bé mới chỉ khoảng 10 tuổi phải rời xa vòng tay cha mẹ, đến một thành phố xa lạ, sống cuộc sống tự lập trong ký túc xá. Cô đã từng thừa nhận rằng cô đã rất nhớ nhà, nhớ cha mẹ đến phát khóc. Sự cô đơn và áp lực cạnh tranh khốc liệt ở thủ đô là những thử thách khổng lồ. Ở đó có hàng trăm, hàng ngàn tài năng trẻ khác cũng mang trong mình giấc mơ vô địch. Nếu không đủ mạnh mẽ, bạn sẽ bị đào thải. Nhưng chính môi trường khắc nghiệt đó đã tôi luyện nên một Đinh Ninh lì lợm và bản lĩnh. Những năm tháng xa nhà, những giọt nước mắt thầm lặng trong đêm đã biến thành ý chí sắt đá. Cô hiểu rằng để không phụ sự hy sinh của cha mẹ, để biến giấc mơ thành hiện thực, không có con đường nào khác ngoài khổ luyện. Cô lao vào tập luyện như một con thiêu thân, và sự nỗ lực không ngừng nghỉ đó đã được đền đáp. Năm 2005, ở tuổi 15, Đinh Ninh được gọi vào đội tuyển quốc gia. Một cột mốc đánh dấu sự khởi đầu cho một sự nghiệp huyền thoại. Tuổi thơ bị đánh cắp, những giọt mồ hôi và nước mắt đã hun đúc nên một trái tim quả cảm. Đó chính là hành trang quý giá nhất để cô bước vào đấu trường thế giới đầy bão tố, nơi vinh quang và cay đắng luôn song hành. Thưa các bạn, Thế vận hội London năm 2012, đó lẽ ra phải là sân khấu đăng quang của Đinh Ninh. Ở tuổi 22, cô bước vào giải đấu với tư cách là hạt giống số 1, là nhà đương kim vô địch thế giới. Đối thủ trong trận chung kết lại là người đồng đội quen thuộc Lý Hiểu Hà, người mà cô từng đánh bại một năm trước đó. Mọi thứ dường như đã được sắp đặt cho một chiến thắng lịch sử. Thế nhưng, trận chung kết trong mơ đã nhanh chóng biến thành một cơn ác mộng. Và cơn ác mộng đó không đến từ đối thủ, mà đến từ một nhân vật không ai ngờ tới. Trọng tài chính người Ý, bà Paola Bongelli. Ngay từ đầu, bà Bongelli đã liên tục phạt điểm cú giao bóng Tomahawk đặc trưng của Đinh Ninh. Các bạn biết không, đây là vũ khí sở trường, là kỹ thuật đã làm nên tên tuổi của cô, được cô sử dụng suốt 2 năm đỉnh cao mà gần như chưa từng bị bắt lỗi. Việc vũ khí mạnh nhất đột ngột bị vô hiệu hóa đã khiến Đinh Ninh hoàn toàn mất phương hướng. Cô gái trẻ bối rối, hoang mang và sự tự tin bắt đầu rạn nứt. Đỉnh điểm của bi kịch đến ở ván thứ 4. Khi đang bị dẫn 2-6, Đinh Ninh một lần nữa bị phạt điểm vì lỗi giao bóng. Quá uất ức, cô quay về bàn lấy khăn lau mồ hôi, một hành động bột phát để cố trấn tĩnh lại bản thân. Ngay lập tức, bà trọng tài rút thẻ đỏ, phạt thêm một điểm nữa. Đó là giọt nước tràn ly. 2 điểm phạt liên tiếp đã đánh sụp hoàn toàn tinh thần chiến đấu của cô. Ống kính máy quay đã ghi lại khoảnh khắc Đinh Ninh bật khóc nức nở ngay trên sàn đấu. Những giọt nước mắt của sự bất lực, của nỗi oan khuất tột cùng. Trận đấu sau đó chỉ còn là hình thức. Cô thua chung cuộc 1-4 và nhìn người đồng đội bước lên bục vinh quang cao nhất. Sau trận đấu, cô nghẹn ngào chia sẻ: "Hôm nay tôi đã gặp phải một trở ngại, không chỉ từ đối thủ mà còn từ cả trọng tài nữa. Thất bại ở London không đơn thuần là một trận thua. Đó là một cú sốc tâm lý nặng nề, một sự sụp đổ không phải vì kỹ năng thua kém mà vì các yếu tố bên ngoài. Nhưng quý vị ạ, chính bi kịch này đã trở thành lò lửa tôi luyện nên một ý chí thép. Nó gieo vào lòng cô một khát khao phục hận mãnh liệt, là điểm khởi đầu cho hành trình trở lại đầy vinh quang 4 năm sau đó. Nỗi đau ở London đã không hủy hoại Đinh Ninh, nó đã tái sinh cô." Chương 2: Phép màu ở Tô Châu 2015 đứng dậy từ bờ vực. 3 năm sau bi kịch ở London, Đinh Ninh lại đứng trước một trận chung kết lớn, giải vô địch thế giới 2015, ngay trên sân nhà Tô Châu. Đối thủ là người đồng đội Lưu Thi Văn. Trận đấu bị đẩy vào ván thứ 7 quyết định sinh tử. Cả nhà thi đấu nín thở. Và rồi, khoảnh khắc định mệnh đã xảy ra. Trong một nỗ lực cứu bóng, Đinh Ninh đột ngột ngã khuỵu xuống sàn. Cô ôm chặt lấy mắt cá chân phải, gương mặt nhăn lại vì đau đớn tột cùng. Cả sân vận động khổng lồ chìm trong yên lặng,
Giấc mơ vô địch dường như sắp tan vỡ một lần nữa. Không phải vì trọng tài, mà vì sự trớ trêu của số phận. Trận đấu phải tạm dừng 10 phút. Mọi người đều tin rằng cô sẽ phải bỏ cuộc. Nhưng trong 10 phút nghẹt thở đó, một cuộc đấu tranh nội tâm dữ dội đã diễn ra. Và Đinh Ninh đã chọn chiến đấu. Với mắt cá chân được băng bó chặt, cô tập tễnh quay trở lại ban đấu trong sự ngỡ ngàng và thán phục của hàng vạn khán giả. Cô gần như không thể di chuyển bình thường. Nhận thức được điều đó, cô đã thực hiện một sự thay đổi chiến thuật thiên tài. Thay vì di chuyển rộng, cô đứng gần bàn hơn, chấp nhận rủi ro để tấn công sớm, cố gắng kết thúc pha bóng bằng những cú đánh đầy sức mạnh. Cô biến điểm yếu chí mạng về thể chất thành một lối chơi tất tay, không còn gì để mất. Sự trở lại và lối đánh quyết tử của Đinh Ninh đã gây ra một tác động tâm lý cực lớn lên Lưu Thi Văn. Đối mặt với một đối thủ bị thương nhưng lại chiến đấu như một chiến binh cảm tử, Lưu Thi Văn trở nên bối rối và mất đi sự quyết đoán. Tận dụng khoảnh khắc đó, Đinh Ninh, với những bước chân khập khiễng nhưng ánh mắt rực lửa, đã giành chiến thắng nghẹt thở ở ván quyết định. Khoảnh khắc quả bóng cuối cùng kết thúc, cô gục xuống sàn một lần nữa. Nhưng lần này là trong những giọt nước mắt của hạnh phúc. Cô đã làm được điều không tưởng. Chiến thắng ở Tô Châu không chỉ mang về cho cô chức vô địch thế giới, nó đã trở thành một huyền thoại, một bản hùng ca về ý chí con người. Nó đã hoàn thiện hình ảnh của Đinh Ninh, một chiến binh với trái tim dũng cảm không gì có thể khuất phục. Chương 3. Đỉnh Cao Diêu 2016, cuộc phục hận ngọt ngào. Và rồi, 4 năm dài đằng đẵng kể từ sau bi kịch, Thế vận hội Diêu 2016 đã đến. Số phận dường như có một sự sắp đặt đầy kịch tính khi kịch bản của trận chung kết năm 2012 được tái hiện một cách hoàn hảo. Đinh Ninh đối đầu Lý Hiểu Hà. Đây không chỉ là một trận đấu tranh huy chương vàng, đó là cơ hội để Đinh Ninh viết lại lịch sử, chữa lành vết thương lòng. Khác hẳn với hình ảnh một Đinh Ninh mong manh, dễ sụp đổ ở London, phiên bản 2016 của cô là một chiến binh lì lợm, điềm tĩnh và đầy kinh nghiệm. Trận đấu kéo dài đủ 7 ván, một cuộc rượt đuổi tỷ số nghẹt thở. Có thời điểm, Đinh Ninh bị dẫn trước 2-3, đứng trước nguy cơ một lần nữa lỡ hẹn với giấc mơ. Nhưng lần này, không có sự hoảng loạn, không có những giọt nước mắt bất lực. Thay vào đó là một sự tập trung cao độ và một niềm tin sắt đá vào bản thân. Cô bình tĩnh triển khai lối chơi, kiên trì bám đuổi và xuất sắc thắng liền 2 ván cuối cùng để hoàn tất cuộc lội ngược dòng vĩ đại. Khi quả bóng quyết định mang về chiến thắng, mọi cảm xúc dồn nén trong suốt 4 năm đã vỡ òa. Đinh Ninh quỳ xuống sàn đấu, hai tay ôm mặt và bật khóc nức nở. Nhưng lần này, đó là những giọt nước mắt của hạnh phúc, của sự giải tỏa, của một giấc mơ đã trở thành hiện thực. Cô đã trả được món nợ ở London, không chỉ bằng một chiến thắng, mà bằng cách đánh bại chính đối thủ năm xưa trong một trận đấu đỉnh cao về cả chuyên môn lẫn bản lĩnh. Với tấm huy chương vàng Olympic Rio, Đinh Ninh chính thức hoàn thành bộ sưu tập danh hiệu Grand Slam, gia nhập ngôi đền của những huyền thoại. Vòng cung sự nghiệp của cô đã được vẽ nên một cách hoàn hảo, từ vực sâu của thất bại đến đỉnh cao của vinh quang. Chương 4. Di sản của một người đội trưởng. Thưa quý vị, vinh quang của Đinh Ninh không chỉ dừng lại ở những danh hiệu cá nhân. Di sản của cô được xây dựng trên nền tảng của một vai trò lãnh đạo mẫu mực. Năm 2017, cô chính thức được bổ nhiệm làm đội trưởng đội tuyển bóng bàn nữ Trung Quốc. Ở vai trò mới, cô không chỉ là một nhà vô địch mà còn là một người chị cả, một tấm gương cho các đồng đội trẻ. Chủ tịch Hiệp hội bóng bàn Trung Quốc, ông Lưu Quốc Lương, đã khẳng định, với tư cách là đội trưởng, Đinh Ninh đã nêu một tấm gương tốt. Cô ấy có thể truyền đi năng lượng của bóng bàn và thể hiện giá trị của mình, không chỉ trong thể thao mà còn trong toàn xã hội. Hành trình của cô là sự tiến hóa từ một ngôi sao cá nhân trở thành một thủ lĩnh của tập thể, với trách nhiệm dìu dắt và truyền lửa cho thế hệ kế cận. Di sản của cô, vì thế, không chỉ được đo bằng những tấm huy chương, mà còn bằng tầm ảnh hưởng và những giá trị cốt lõi về sự bền bỉ, khả năng phục hồi sau thất bại. Lời kết, từ sàn đấu đến giảng đường. Năm 2021, ở tuổi 31, Đinh Ninh chính thức tuyên bố giải nghệ, khép lại hành trình 26 năm huy hoàng. Nhưng đây không phải là một dấu chấm hết, mà là một sự khởi đầu mới. Cô gác lại cây vật để bước vào một vai trò mới,
sinh viên thạc sĩ tại Đại học Bắc Kinh danh giá, mở ra một chương mới đầy hứa hẹn. Nhìn lại toàn bộ sự nghiệp, Đinh Ninh có thể không phải là vận động viên có tài năng thiên bẩm áp đảo nhất, nhưng cô chắc chắn là một trong những người có ý chí và nghị lực phi thường nhất. Hành trình của cô là một câu chuyện hoàn chỉnh và đầy cảm hứng, từ bi kịch đến vinh quang, từ nước mắt đến nụ cười. Di sản lớn nhất mà nữ hoàng trái tim để lại không nằm ở 21 danh hiệu vô địch thế giới, mà ở tinh thần thể thao bất diệt, được gói gọn trong chính những lời tâm sự của cô khi giải nghệ. Bóng bàn đã dạy tôi, dù ở đỉnh cao hay vực sâu, hãy luôn có một trái tim dũng cảm. Tinh thần thể thao còn hơn cả thắng hay thua. Đó là một lời khẳng định rằng những tấm huy chương rồi sẽ phai màu theo thời gian, nhưng tinh thần bất khuất của một chiến binh sẽ còn mãi truyền cảm hứng cho các thế hệ mai sau. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại trong những câu chuyện tiếp theo.